Vâng, xin chào tất cả mọi người và như thường lệ thì Jason lại xuất hiện vào lúc 20 giờ tối thứ bảy hàng tuần trên kênh YouTube. Hôm nay chúng ta cùng xem lại thị trường gọi vốn nửa đầu năm 2024 nó còn sôi động hay không. Đó là chủ đề của tối hôm nay. Bởi vì mà khi mà mình biết được, mình nắm được cái thị trường gọi vốn đang như thế nào thì chắc hẳn là không chỉ là riêng bản thân Jason mà ngay bản thân của các anh chị cũng sẽ biết được cái quỹ nào, cái khẩu vị của họ ra sao, họ sẽ đầu tư vào những cái dự án gì. Nếu mà bạn nào theo dõi livestream hàng tuần của Jason thì Jason cũng đã nói khá nhiều về cái chuyện là năm 2024 này nó như là một cái mùa booming về cái sự fundraising, là kêu gọi vốn để mà đầu tư dự án này dự án kia các bạn. Đấy thì các ventures liên tục rót một cái lượng vốn liên tục về nhiều dự án khác nhau ở nhiều narrative khác nhau. Mặc dù là tổng lượng vốn từ những cái ventures có chút giảm nhẹ so với năm trước, nhưng mà tổng số thương vụ gọi vốn thành công vẫn tăng đáng kể nha anh em nha, trong nửa đầu năm 2024 trở lại đây. Và lý do chính là do các quy định pháp lý ngày càng ủng hộ crypto, nhất là Hoa Kỳ, về việc là SEC là SEC phê duyệt ETF Bitcoin và Ethereum Spot này là hai cái món sản phẩm ETF mà thị trường Mỹ, những cái quỹ cũng như là các nhà đầu tư cá nhân họ cũng đang hấp thụ hai cái sản phẩm này. Đó là lý do dòng tiền nó dễ dàng đi vào thị trường crypto hơn ha. Rồi cùng với những chiến thắng pháp lý đáng chú ý như là cái vụ kiện của Ripple và Grayscale. Nếu mà xem livestream hàng tuần thì tất cả các bạn sẽ nhớ những cái sự kiện gọi là những cái cột mốc mà giúp cho cái thị trường crypto, thị trường blockchain nó trở nên thông dụng hơn và trở nên đáng để quan tâm hơn. Ngay cả những cái tờ báo, những cái trang báo chính thống của Hoa Kỳ cũng đã liên tục nói về BTC, liên tục nói về Bitcoin và liên tục nói về Ethereum. Thì cái hình đầu tiên mà các bạn đang thấy đó, chúng ta sẽ nói về cái tình hình chung ha. Thì sau khi mà SEC phê duyệt Bitcoin Spot ETF thì vào đầu năm nay thị trường crypto nó chứng kiến một cái làn sóng tăng trưởng tích cực ha. Bitcoin cũng đã đạt đỉnh mới là 73.000 đô đúng không ạ? Và vốn hóa thị trường đã đẩy lên từ 1,6 nghìn tỷ đô đến 2,7 nghìn tỷ đô, gần như là gấp đôi các bạn. Thì tương đương với tầm là 68% cái tỷ lệ dòng tiền chảy vào thị trường crypto các bạn nha. Không chỉ là Bitcoin, các đồng coin top giống như là BNB nè, Ethereum nè, Solana cũng đã ám sát, cũng tạo những cái ETH mới. ETH tức là all time high mới ha các bạn ha. Nhưng mà liên tục xảy ra nhiều ở cái ETH như vậy thì nó mang lại nhiều cái dopamine trong cái tâm trí nhiều nhà đầu tư. Thì những cái từ khóa giống như là BRC20 nè, ERC404 nè, RWA nè, Real World Asset đấy các bạn, AI nè, và không thể nhắc tới đó là meme coin nè, nó thay nhau bùng nổ những cái narrative liên tục đón nhận được những cái dòng tiền và tạo nên một cái nửa đầu năm 2024 rất là sôi động cho cái thị trường crypto này. Bên cạnh cái sự phê duyệt của BTC và Ethereum Spot ETF các bạn cũng đã được thông qua rồi, thì đã bắt đầu giao dịch vào trong tháng 7 2024 vừa qua. Cái sự phê duyệt này là nó khiến cho tất cả những cái tổ chức lớn nè, những cái ventures nó đổ xô vào cái thị trường crypto nhiều hơn so với những năm trước nữa các bạn ạ. Thậm chí là VanEck cũng nộp hồ sơ đăng ký cho Solana Spot ETF nhưng chưa có approve. Hiện bên SEC vẫn đang chưa công nhận về Solana Spot ETF cho nên cái sản phẩm này chưa chạy. Tuy nhiên là Ethereum cũng đã được thông qua nhưng mà Ethereum lại chưa có dòng tiền, chỉ có BTC mới đang có dòng tiền. Thì điều này cũng dễ hiểu thôi các bạn thấy đó, khi mà Bitcoin Spot ETF được thông qua thì nó cũng phải mất một cái thời gian để mà truyền thông, để mà hấp thụ, để mà có cái thanh khoản đó các bạn. Đó cho nên là Ethereum chưa có thanh khoản ngay lúc này bởi vì nó cũng mới chỉ vừa được approve thôi. Thì mình nghĩ là trong cái thời gian tới thì Ethereum Spot ETF cũng sẽ có dòng tiền vào thôi. Thì lúc đó những ERC20 là layer 1 với lại là những cái layer 2 mà đang chạy trên EVM á, giống như là Arbitrum nè, Optimism nè, Starknet, DKSync nè, Blockchain nè, hy vọng là sắp tới cũng sẽ có dòng tiền quay trở lại cùng với cái dòng tiền từ các quỹ VC sẽ chạy về cái Ethereum Spot ETF trước, thì sau đó mới chạy vào layer 2. Thì qua những cái vấn đề mà Jason vừa nói, chúng ta thấy được là khoảng cách giữa thị trường crypto và thị trường tài chính truyền thống nó ngày càng nó thu hẹp lại. Thêm vào đó nha, là cái sự kiện halving của Bitcoin nè vào tháng 4 vừa rồi nè, thì những cái sản phẩm DeFi các bạn cũng có một cái đợt sóng cũng như là cái dòng tiền đổ về để mà đầu tư vào những cái dự án trong cái narrative DeFi. Thì những cái lĩnh vực như là restacking nè, AI nè, modular nè, scaling nè, DeFi nè, và ngay cả meme coin nữa. Đó, ví dụ như là Bome đó cũng là một cái con meme vừa ra contract cái hôm sau list Binance liền, chưa từng có trong tiền lệ luôn. Và Jason nhắc lại nha, tất cả mọi thông tin đều mang mục đích chia sẻ và không được xem là lời khuyên đầu tư nếu như mà Jason có nói về một tên của một token nào đó nha. Anh em nhớ nắm rõ điều này nha. Minh chứng là cái tổng số thương vụ gọi vốn của crypto đã tăng 38% so với cùng kỳ năm 2023. Và những cái vốn đầu tư mạo hiểm cũng tăng trưởng 5% nữa các bạn. Và tổng số huy động đạt được là hơn 6,35 tỷ đô. Thì những cái quỹ nổi bật Jason liệt kê như là OKX Venture nè, Animoca
Skybrand nè, có bên mình nữa Kairos Venture, Bitrend Venture nè, HK Capital nè, và rất nhiều cái venture nổi tiếng khác các bạn đó, và họ đã rất tích cực trong các thương vụ đầu tư luôn đó các bạn. Đây là cái dòng tiền họ rót vốn vào từ đầu năm tới bây giờ ha, đó, liên tục. Thay vì tập trung vào các cái vòng gọi vốn lớn thì các ventures đang ưu tiên nhiều hơn cho các vòng gọi vốn nhỏ, đặc biệt là các vòng từ 1 tới 3 triệu đô thì những cái dự án đó dễ giải ngân hơn các bạn. Còn những cái dự án mà cần phải giải ngân từ 3 tới 10 triệu đô tỷ lệ nó thấp hơn xíu ha, và tỷ lệ các vòng đầu tư lớn hơn nữa, ví dụ như là số vốn hơn 50 triệu đô nó giảm rất là nhiều đó, từ 7,98% trong giai đoạn 2019 và 2020 nó xuống còn tầm 2,38% trong nửa đầu năm 2024 thôi các bạn. Điều này có nghĩa là gì? Có nghĩa là các nhà đầu tư tuy là họ đầu tư vào thị trường crypto nhiều hơn với cái dòng vốn lớn hơn, nhưng mà chia đều cho những dự án vừa và nhỏ hơn là chia một cục lớn hơn 50 triệu đô. Có khi nào dự án gọi mỏng không anh? Em từng thấy dự án gọi vốn cả trăm triệu như khi TGE thấy lọ sao á? Có chứ, nhiều lắm. Trong nửa đầu năm vừa rồi thì có rất là nhiều dự án dùng cái từ dân dã với chỗ bạn ăn mạnh đó là nhiều dự án lỗ lắm các bạn. Có vẻ như là dự án raise được vốn từ các quỹ lớn, nhưng mà khi mà listing lên ấy, ngay từ cái giai đoạn TGE thì giá không được đẩy lên mà cứ cắm đầu liên tục, và cũng đã xảy ra rất nhiều dự án trong nửa năm 2024 vừa rồi. Thứ nhất là có thể là listing lúc và cái thị trường nó không được đẹp lắm, lúc Bitcoin không được đẹp lắm, nó làm ảnh hưởng tới altcoin. Lý do thứ hai là quá nhiều quỹ lớn thì không có nghĩa là nó sẽ đúng không ạ? Nhiều quỹ lớn thì đương nhiên là họ định giá quá cao, mà trong bối cảnh là không có dòng tiền chảy vào ngay giai đoạn đó thì listing bị thất bại, thế là ai cũng sẽ tạo nên một cái panic sell. Đó là những lý do mà nó xảy ra. Chuyển qua nội dung thứ hai, đó là những cái thương vụ gọi vốn nổi bật trong nửa năm 2024 vừa rồi nha. Đây là cái số liệu thống kê các thương vụ gọi vốn nổi bật trong nửa đầu năm 2024 vừa rồi. Ở đây rất là nhiều tên, rất là nhiều cái dự án gọi là lớn lắm nha các bạn. Đầu tiên thì các bạn phải nhắc tới đó là cái dự án Monad, Walmart _ XYZ nè, gọi là blockchain parallel execution với một cái độ tương thích cao đó, cùng với EVM tích hợp với Ethereum Layer 1 là ETH với hơn là 100.000 TPS transaction per second đấy. Monad nó đã huy động được hơn 225 triệu đô trong tháng 4 2024 và nâng cái tổng số vốn được gọi lên với là 224 triệu đô luôn. Thì cái quỹ Paradigm dẫn đầu trong cái vòng gọi vốn này với cái dự án Monad này, cho nên là Monad cũng là một cái dự án đáng để mà anh em quan tâm nha các bạn nha. Tiếp theo nữa là Berachain, cái dự án gọi là blockchain layer 1 dựa trên Cosmos SDK và với cơ chế đồng thuận proof of liquidity ha, proof of liquidity. Thì cái Berachain này đã gọi vốn thành công là hơn 100 triệu đô từ các quỹ lớn như là Hive Framework và Polychain Cap nha, cũng trong tháng 4 năm 2021 này luôn các bạn, và nâng tổng số tiền huy động được lên trên là 142 triệu đô. Rồi tiếp theo nữa là Eigen Layer, đấy là một cái dự án cơ sở hạ tầng hỗ trợ bảo mật cho cái hệ sinh thái pre-stacking nha các bạn nhé. Thì cái dự án Eigen Layer này là đã hoàn thành cái vòng gọi vốn tổng số tiền lên trên 164,5 triệu đô nha, và trong đó hơn 100 triệu đô là huy động được vào tháng 2 năm 2024 vừa rồi. Và dự án tiếp theo là dự án eSleep, là một cái blockchain layer 2 với cấu trúc modular kết hợp sử dụng với SVM, Ethereum và Celestia các bạn nhé. Và Eclipse đã tổ chức gọi vốn thành công với Series A là lên hơn 50 triệu đô trong tháng 3 2024, và dẫn đầu là Hack Venture và Placeholder Ventures. Bên cạnh đó là có thêm dự án gọi là Babylon là cũng khá là ok, là một giải pháp bảo mật cho các dự án đó thông qua việc họ sẽ stacking trên mạng lưới của Bitcoin, và dự án đã huy động được hơn tổng cộng 96 triệu đô qua 4 vòng gọi vốn, và vòng gần nhất diễn ra vào tháng 5 2024 vừa rồi và huy động được hơn 70 triệu đô, dẫn đầu cũng bởi VC đó là Paradigm. Qua những cái dự án trên thấy được cái dòng vốn của các VC họ đang tập trung đầu tư vào các giải pháp cơ sở hạ tầng blockchain. Ở một phần là vì các dự án này có quy mô lớn và tiềm năng và giá trị dài hạn cho hệ sinh thái của crypto. Với cái dòng số vốn như vậy thì họ nên mở một cái network, một cái mạng lưới thì nó sẽ phù hợp hơn là một cái DApp hay là một protocol nào đó. Ngoài ra một cái số thương vụ chú ý có thể như là Farcaster này. Ngoài ra thì còn có dự án là Polymarket, nền tảng prediction. Chúng ta sẽ nói qua cái nội dung thứ ba, những cái narrative thu hút cái nguồn vốn đầu tư. Qua cái bảng này chúng ta thấy là cái bảng này có tên là monthly fundraising by category, và có giải thích là blockchain bao gồm có blockchain infrastructure nè, blockchain service, CeFi nè, Chain nè, DeFi nè, GameFi, meme, NFT, social and stablecoin. Dù là dòng vốn đầu tư vào thị trường crypto không đạt đỉnh cao như trước, nhưng mà trong một cái số mảng thì nó vẫn nhận được sự quan tâm đặc biệt của các nhà đầu tư cũng như là venture các bạn ạ, và đặc biệt là cơ sở hạ tầng nha, để đầu tư nhắm vào và đầu tư rất là nhiều ha. Và bên cạnh đó là các sàn giao dịch
tập trung, ví dụ là Central Exchange đó các bạn, chúng ta hay gọi tắt là những cái sàn SEX. Jason đã nhắc tới cái infrastructure á, thì cái narrative này á, nó luôn là cái mảng dẫn đầu và đã gọi được hơn 2,9 tỷ đô trong nửa năm 2024 vừa rồi, chiếm hơn 54,4% tổng dòng vốn của thị trường luôn các bạn. Nói tóm lại là tất cả các quỹ lớn họ đang đầu tư rất là nhiều tiền về cái việc là xây dựng một cái hệ sinh thái blockchain trong cái thị trường crypto. Như các bạn đã thấy đó là dù là thị trường giữa năm 2024 có phần trầm lắng á, nhưng mà các sàn tập trung á, vẫn nhận được là hơn 744 triệu đô, chiếm 14% tổng dòng vốn. Đó thì các deal nổi bật trong cái mảng này bao gồm như là Bitstamp nè với hơn 200 triệu đô nè, Securitize với hơn 47 triệu đô và Future Markets với hơn 60 triệu đô. Đấy, ngoài ra còn như các mảng như là CeFi nè, Decentralized Finance, GameFi nè, Game Finance nè, NFT nè, Non-Fungible Token nè, Social và Stablecoin nè cũng ghi nhận một cái sự tăng trưởng nhẹ so với cuối năm 2023 nha các bạn ạ, nhưng mà vẫn thấp hơn nhiều so với giai đoạn 2023 trước đó. Mảng Memecoin là một cái mảng cực kỳ hấp dẫn, dù thường không được chú ý lắm, nhưng mà trong nửa đầu năm 2024 này, Memecoin được xem như là một linh hồn của một cái hệ sinh thái nào đó, thì cái mảng Memecoin rất là được venture chú ý tới và họ cũng đang phát triển như vậy. Ví dụ như là Melody nè, chẳng hạn như Shiba Inu và Degen đều ghi nhận sự góp vốn đáng kể ha, cho thấy một sự thay đổi trong cái chiến lược đầu tư của các VC khi mà họ chú trọng hơn vào cái việc phát triển các tiện ích cho Memecoin nữa nha các bạn, chứ không phải là Memecoin bây giờ không phải có tác dụng đâu. Memecoin bây giờ cũng có nhiều cái utilities, nhiều cái features đúng các bạn. Điển hình như là Dogecoin DC là họ tập trung vào phát triển một cái chain riêng cho Dogecoin đó luôn. Chúng ta sẽ qua cái nội dung thứ tư, ventures nào, những cái VC nào chịu chi nhất. Nửa đầu năm 2024 thì cái bức tranh đầu tư vào thị trường crypto cho thấy sự phân hóa rõ rệt về cái chiến lược quỹ đầu tư hàng đầu đó các bạn. Ví dụ như là Animoca Brands, OKX Venture là hai cái venture hoạt động tích cực nhất và tham gia lần lượt là 59 và 58 vòng gọi vốn. 59 là đối với Animoca Brands và 58 project đối với OKX Venture, họ đầu tư ngay từ vòng gọi vốn. Và điều này á, nó chứng tỏ là cái sự nhạy bén của hai cái ventures này đối với thị trường và cái khả năng research cũng như là định giá dự án rồi tiếp cận sớm các cơ hội đầu tư của họ khá là tốt. Animoca đã dẫn đầu trong 13 vòng, trong khi OKX Venture dẫn đầu 9 vòng, cho thấy sự tự tin và cái ảnh hưởng của họ trong cái việc định hình các vòng đầu tư. Đây, cái hình mà các bạn đang xem trên đó là most active investors. Animoca vẫn đang đứng đầu so với OKX Venture. Đây là mình thấy được là không chỉ các quỹ lớn mà các nhà đầu tư cá nhân họ cũng đang tìm kiếm và đầu tư vào những cái cơ hội tiềm năng trong thị trường crypto nha anh em, chứ không phải là chỉ có VC không đâu. Dòng tiền của từ những cái nhà đầu tư cá nhân họ cũng rất là lớn ha. Thì đặc biệt là trong bối cảnh thị trường đang có những cái biến động mạnh mẽ, và đây là cái hình mà chúng ta thấy được là các trọng số bên trong những cái quỹ họ đang đầu tư. Ví dụ như là Paradigm là họ đang đầu tư vào blockchain infrastructure rất là nhiều, cái hình màu xanh nước biển này các bạn. Còn Binance Labs thì họ đang đầu tư vào những cái mảng DeFi rất là nhiều này, hơn 15 vậy. Còn ở Coinbase Venture thì họ chia đều ra, họ đầu tư vào mảng blockchain service, cũng có DeFi nữa và cũng có cả blockchain infrastructure nữa. Animoca thì họ lại đầu tư nhiều hơn vào mảng GameFi, thấy được cái màu xanh lơ nè. Cùng là A16Z thì mình thấy màu vàng nhiều hơn, tức là họ đang đầu tư vào cái mảng SocialFi rất là nhiều này, SocialFi. Ngoài ra thì có cả GameFi với lại là blockchain infrastructure này. Và nội dung cuối cùng mà Jason muốn livestream trong hôm nay đó là tổng kết lại thì không biết là các bạn có góc nhìn như thế nào. Jason cảm thấy là nửa đầu năm 2024 đã chứng kiến rất là nhiều sự phân hóa rõ rệt trong cái chiến lược đầu tư của các ventures, đúng không ạ? Và trong khi mà Animoca Brands hay là OKX Venture dàn trải với rất là nhiều vòng gọi vốn và họ đang tập trung rất là nhiều vào GameFi, SocialFi, NFT, thì Paradigm lại chọn chiến lược khác, họ tập trung vào cơ sở hạ tầng infrastructure và các khoản đầu tư rất là lớn bên cạnh đó nữa. Ngoài ra thì còn có Binance Labs và Coinbase Ventures, họ lại tiếp tục duy trì chiến lược và đầu tư vào DeFi. Bên cạnh đó cũng có cả blockchain infrastructure nữa, đó là cơ sở hạ tầng. Qua những cái động thái này, nó không chỉ phản ánh cái khẩu vị đầu tư của các VC, của các nhà đầu tư nó khác nhau, mà từng cái venture họ thấy được và họ định hướng phát triển cũng khác nhau nữa. Thì nói chung là thị trường crypto cũng đang dần trở thành một cái phần không thể thiếu. Những cái thế hệ mới như là Gen Z nè, các bạn cũng đang nạp vào cái kiến thức của mình những cái keyword về crypto, những cái keyword về blockchain, và họ cũng đang thử sử dụng những cái ví, những cái DApp, những cái protocol liên quan tới crypto ngày càng nhiều, và đó sẽ dần dần trở thành cái thói quen cho những cái thế hệ sau nữa. Trường crypto sẽ là một phần rất là chặt chẽ và không thể thiếu trong tương lai. Và đó là nội dung mà Jason muốn chia sẻ cho anh em trong cái buổi livestream của tối hôm nay.